Xin chào mọi người đến với kênh Anh Minh Review. Cuối tập trước, sau khi nói qua một số thông tin cần thiết khi tiến vào thí luyện, thì hai tay Nhữ Yên Vô Cực liền đưa ra phía trước bắt đầu kết ấn. Theo đó, một đường hầm thời không liền hiện lên trên bầu trời của thời không thánh trận. Thu tay lại, Nhữ Yên Vô Cực lại lần nữa lớn tiếng nói, đường hầm thời không đã mở, tất cả các đệ tử tham gia thí luyện lập tức bước lên đài cao để tiến hành truyền tống. Lời nói vừa dứt, thì đám đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông liền tiến lên dẫn đầu đi vào, sau đó là đến Thần Hồn Tiên Cung, và cuối cùng là Hoàng Phủ Thánh Tông. Khi tất cả đám đệ tử này tiến hết vào thì đường hầm thời không kia cũng chậm rãi đóng lại, sau đó thì triệt để biến mất trên bầu trời. Nhìn đường hầm thời không đã hoàn toàn biến mất, Nhữ Yên Vô Cực quay sang Đạm Đài Huyền Trọng khẽ cười, sau đó trào phúng nói, Đạm Đài Tông chủ, ta thật lo lắng, không biết một năm sau đệ tử của Quý Tông có người nào còn sống sót trở về hay không. Không đợi cho Đạm Đài Huyền Trọng lên tiếng, thì Chư Các Vụ ở một bên liền thở dài một hơi, rồi phụ họa lên tiếng nói, dù sao thực lực của đệ tử Hoàng Phủ Thánh Tông quá yếu, đến đây tham gia Vĩnh Hằng Chi Địa thí luyện cũng chỉ là đi chịu chết mà thôi. Nghe được mấy lời này, Đạm Đài Huyền Trọng cũng không chút nào lo lắng cả, thanh âm thản nhiên vang lên nói, ta hy vọng một năm sau hai vị vẫn còn có thể tươi cười được như thế này. Trong khi ba tên tông chủ đang ở ngoài châm chọc lẫn nhau, thì lúc này đám đệ tử cũng thông qua đường hầm thời không tiến vào bên trong Vĩnh Hằng Chi Địa rồi. Về phía Đàm Vân, ngay khi vừa ra khỏi đường hầm thời không, còn chưa kịp ngẩng đầu nhìn xung quanh, thì hắn đã bị một mũi tên từ phía sau bắn tới. Cảm nhận được nguy hiểm, theo phản xạ Đàm Vân liền nghiêng người né tránh, mà mũi tên kia cũng theo đó mà bắn qua người hắn, đâm vào gốc cây gần đó. Bị mũi tên này đâm trúng, gốc cây còn đang xanh tươi kia bỗng dưng trở nên đen kịt lại. Đàm Vân thấy vậy thì ánh mắt liền hiện lên sát cơ, hắn nhận ra mũi tên này có kịch độc, hiển nhiên đối phương ra tay chính là muốn giết chết mình. Tức khắc hắn liền quay đầu nhìn lại, đã thấy một tên đệ tử của Thần Hồn Tiên Cung đứng cách đó không xa, tay trái cầm cung, tay phải cầm ba độc tiễn lần nữa đặt lên dây cung. Về phía tên đệ tử kia, thấy ánh mắt Đàm Vân nhìn tới thì liền lên tiếng nói, Đàm Vân, đừng có trách ta, có trách thì trách ngươi tại 4 thuật thi đấu dám nhục nhã cung chủ, lại còn chửi bới Thần Hồn Tiên Cung ta nữa. Đàm Vân nghe vậy thì không nói lời nào, từng bước đi đến tên đệ tử của Thần Hồn Tiên Cung này. Mà tên đệ tử kia thấy thế thì lập tức bắn tên ngay, trong nháy mắt 3 mũi tên đã xuyên qua cổ họng và hai bên ngực của Đàm Vân rồi. Nhận thấy bản thân có thể dễ dàng giết chết Đàm Vân như vậy, tên này liền đi đến gần cao hứng nói, nghe nói ngươi chiến thắng thánh nữ, ta còn tưởng ngươi có bao nhiêu lợi hại chứ, cuối cùng cũng bị 3 mũi tên của ta giết chết mà thôi, xem ra thuộc lực của Nam Cung Ngọc Thấm cũng chẳng có gì đặc biệt cả. Lời nói vừa dứt, sắc mặt tên này lập tức đại biến, hắn phát hiện ra mấy vị trí mà mũi tên bắn vào lại không có máu tươi chảy ra. Không chút do dự, tên này lập tức tế ra phi kiếm hướng lên bầu trời chạy thoát thân ngay, thế nhưng còn chưa kịp chạy thì đã bị Đàm Vân túm lấy cổ chân ném xuống đất rồi. Cả người trọng trọng nện mạnh xuống đất, còn chưa kịp mở miệng nói lời chăn trối, thì tên đệ tử này đã bị Đàm Vân một cước giẫm nát cổ họng, trực tiếp bỏ mạng luôn. Xử lý xong tên này, Đàm Vân liền đảo mắt nhìn xung quanh một vòng, đột nhiên hắn phát hiện linh lực của bản thân đang chậm rãi trôi qua, giống như đang bị thứ gì thôn phệ vậy. Ngay sau đó hắn đã thấy mặt đất dưới chân có chút rung rẩy. Khi quay đầu nhìn lại, thì đã thấy một con nhị giai độ kiếp kỳ thôn linh huyết hùng đang hướng mình lao tới. Theo con thôn linh huyết hùng này đến gần, thì hắn lại càng cảm thấy linh lực trong cơ thể mình trôi qua nhanh hơn, làm hắn có cảm giác giống như linh lực trong cơ thể điên cuồng chui ra khỏi người hắn, rồi hướng thể nội của con thôn linh huyết hùng kia chui vào. Trong khi Đàm Vân còn đang chấn kinh vì linh lực tiêu hao quá nhiều, thì lúc này con thôn linh huyết hùng kia cũng tới gần, chỉ thấy thân hình nó nhảy lên, đôi tay gấu hung hăng hướng đỉnh đầu Đàm Vân nện xuống. Đối diện với nguy cơ trước mắt, Đàm Vân đành phải nhờ đến trợ giúp của Kim Long Thần Sư. Tức khắc Kim Long Thần Sư liền từ trong linh thú đại bay ra huyền phù trước người Đàm Vân, chỉ thấy chân trước của nó nhanh như thiểm điện đã đánh trúng ngực con thôn linh huyết hùng kia, tức khắc tiếng xương gãy liền vang lên, thân hình con thôn linh huyết hùng này giống như đạn pháo bay ngược ra sau, đến khi nện vào ngọn núi gần đó thì mới dừng lại, khí tuyệt bỏ mình. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, để biết Đàm Vân còn gặp bao nhiêu trắc trở ở bên trong khu thí luyện này, thì mọi người nhớ đăng ký kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong nội dung tập sau.